đi nhậu quên tiền thơ vui đi nhậu mà quên mang tiền thằng bạn nó bảo có phiền gì đâu mày cứ ngồi chơi cho lâu mọi việc trong chầu cứ để tao lo đời thì lúc đói lúc no lúc cho lúc nhận đắng đo làm gì giờ nào tao có tao chi khi nào mày có mày chi vậy mà tao mày không phải đại gia nhưng mà phải sống như là anh em nghi ngu ngơ